một tháng là ta thu hoạch. Sau một tháng 15 ngày là hoa quả này, khoảng vài tuần nữa là thu hoạch. Cắt bớt lá già đi, cắt bớt lá già đi cho tập trung vô quả. Lá cắt. Lá gốc đây là còn lá thời gian đó là đã hoa quả. Chào bà con nha, nay thu hoạch thu hoạch đỏ. Đây đó là hơn 2 tháng. Đây này bà con nhìn xem này, quả này. Đấy. Đây là hơn 2 tháng thôi, tầm 2 tháng thu hoạch. Con thấy nhiều quả xúc xích để chúng ta cắt lá đi, ta thu hoạch quả này. Bà con thấy nhiều quả không này, quả cái ngày thu hoạch mới thu hoạch một lần này. Cho nó nhìn nhiều quả này. Và con nhìn thấy này, quả thì dưới gốc mọc lên này. Thu hoạch bằng nhiều lần nhé. Ta thu hoạch lần đầu nữa nhé. Đây bà con thấy không, là quả từ dưới gốc quả lên. Thu hoạch bằng 2-3 giai đoạn. Đấy, ăn dần thôi. Nhưng thu hoạch một lúc là ăn không hết. Đấy, quả từ dưới quả lên. Đây mà bà con thu hoạch với tôi nha. Sau thành quả sau 2 tháng là mai ta thu hoạch này. Quả mọc từ dưới thân mọc lên. Thu hoạch như này bà. Dạ, ông bán tôi. Bà viết về bà mời cô cũng ngon không nha, bữa sau là mua tôi nhớ lấy quả này mà mua đó. Cho hai bà, có hai bà về mời nhá. Vâng, cảm ơn nha. Và còn thấy quả này đẹp chưa? Đây gốc. Đẹp kìa.
Này, có một cái gốc một ra này. Đấy. Có không to cái gốc. Đây, nói chung cuối cùng nha. Này, tôi đã thu hoạch lần một này, lần hai này, các bạn thấy này. Hoa quả này, đấy. Nó có lên mấy tầm chốt này, đây. Đây. Còn mình thấy chưa? Đấy, hoa lên mấy đây, tận đây. Thu hoạch xong tôi cho mọi người một ít rồi, còn lại là còn một rổ nữa này. Con nhìn cho này. Đơn giản nhá.